Xin chào các bạn. Video clip ngày hôm nay sẽ là về 10k sốc văn hóa của mình phần 1. Bởi vì sốc văn hóa thì từ khi mà đến Nhật đến giờ thì có rất là nhiều luôn, nên sẽ tạm chia thành những phần nhỏ. Thì phần đầu tiên sẽ nói về 10k nhỏ bé rất là thú vị về việc mình đến Nhật và bị sốc văn hóa. Thì sốc văn hóa không chỉ đơn giản là người ta mặc kimono, mình mặc áo dài, người ta ăn sushi, mình ăn phở thì mình sốc văn hóa, mà nó từ những cái nhỏ bé như là thói quen, cái phong cách sinh hoạt cũng như là những cái sự lựa chọn của người ta đôi lúc làm cho mình cảm thấy hết hồn, cảm thấy bất ngờ, thì nó cũng là một cái sốc văn hóa của riêng mình. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái câu chuyện thú vị đó. Đầu tiên á, thú vị nhất mà mình thấy á, đó là cái văn hóa chào khách hàng. Bởi vì khi mà bất kỳ ai học tiếng Nhật hay là có một cái sự yêu thích về văn hóa Nhật đều biết là ở Nhật á, khi mà người ta bước vào trong cửa hàng của mình á, thì nhân viên sẽ phải chào Irashamase. Và mình chỉ tạm dịch nó theo tiếng Việt, tại vì phong cách Việt á, thì rất là nhã nhặn, xin kính chào quý khách. Thì mình cũng nghĩ là cái Irashamase đó cũng sẽ được đọc một cách nhẹ nhàng như vậy, nhưng mà thường á là chỉ trong những cái nhà hàng cao cấp hay là những cái khu mua sắm thì nó mới như vậy thôi. Còn nếu như mà bạn đến các quán ăn bình dân hoặc là đi đến siêu thị chẳng hạn thì các bạn sẽ nghe phiên bản này. Mình còn nhớ mãi luôn lần đầu tiên mà mình đi siêu thị đông lạnh là cái Gyomu Super mà mình hay kể cho các bạn nghe là nó rất là rẻ. Thì khi mà vừa bước vào siêu thị là từ xa nghe lại Irashamase và cảm thấy rất là sốc. Sau đó đi vào thì liên tục, nói chung là không phải là họ chào mình một lần đâu, mình đi đến một cái quầy nào cũng sẽ có nhân viên chào mình như vậy và chào với một cái giọng rất là to, mà nếu như mà lần đầu tiên mình nghe thì mình sẽ cảm thấy rất là ngứa ngáy trong bụng, cảm thấy nó rất là thô lỗ. Nhưng mà thật ra trong cái quan niệm của họ là phải chào như vậy mới là khỏe khoắn. Thì khi mà mình đi làm á, thì những lúc mà mình phải đi ra cái khu vực mà bán hàng á, Uripa á, thì đều được yêu cầu là thấy khách hàng phải chào một cách khỏe khoắn như vậy. Nó cũng khá là thú vị. Ca sốc thứ hai của mình đó là một ngày đẹp trời nọ, mình với bạn mình đang đi trên đường, thì từ xa ở cái ngã tư đèn xanh đèn đỏ thì có một cái xe máy, xe cấp mà 50 phân khối á, nó đang dừng. Thì nhìn từ xa mình thấy là ở phía sau có một cái thùng hàng. Thì thông thường những cái xe 50 phân khối có thùng hàng phía sau như vậy là xe giao hàng. Thì mình mới băn khoăn là không biết xe này là xe hay giao hàng gì, bởi vì nó màu trắng từ trên xuống dưới luôn. Thì mình mới nói ủa, thường thường á, xe giao hàng kiểu như giao pizza chẳng hạn thì nó sẽ có một cái màu sắc đặc trưng của tiệm. Ví dụ như các bạn ở Việt Nam thì các bạn sẽ thấy rõ ràng những cái xe giao hàng của Pizza Hut và Pizza Domino thì nó sẽ khác nhau. Nhưng mà cái xe đó thì nó trắng từ trên xuống nên thấy rất là lạ, thì mình với bạn mình mới cá cược với nhau là cái xe này sẽ là xe giao hàng gì. Thì cái bạn mình mới nói là cái xe này không có thấy là một cái nhãn hiệu gì hết, thì có lẽ là xe này là xe giao báo. Trong khi đó thì mình nói cái xe này trắng từ trên xuống thì chắc chắn là xe giao sữa. Thì hai đứa mới đi lại gần, thì lúc đó đèn đỏ hết, đèn xanh đi, thì lúc đó cái xe đó mới tiến lại gần mình, và khi mà nó lướt qua thì cái xe đó nó trông như thế này. Vâng, nó chính là xe cảnh sát. Thì ở Nhật á, ngoại trừ xe của cảnh sát giao thông á, thì nó rất là ngầu luôn, xe phân khối lớn và nhiều cái nó còn ngầu hơn cả xe của Việt Nam nữa. Nhưng mà những cái loại xe mà để cảnh sát, để công an đi tuần á, thì thường á, là xe đạp hoặc là chỉ đơn giản là xe 50 phân khối. Và họ sử dụng rất nhiều mấy cái xe cúp cũ hoặc là những cái xe mà nó giống giống như là xe Attila mà cái kiểu rất là nhỏ, kiểu như Elizabeth á. Khi mà các bạn nhìn đi một ai đó đi ngang qua, các bạn không biết được là người đó là công an luôn, nhìn rất là bình thường, nhìn y chang như là một nhân viên giao báo hay là nhân viên giao sữa gì á. Thì cái câu chuyện đó cứ khiến mình buồn cười mãi, người ta là công an mà mình lại bảo người ta là nhân viên giao sữa. Thì mình cũng khá là bất ngờ về việc đó và thấy là cảnh sát công an của người ta thật là cần kiệm liêm chính.
Tiếp theo á, cái cú sốc văn hóa thứ ba của mình tại Nhật á, là một ngày nọ mình đến một cái cửa tiệm điện thoại của AU. Thì thông thường khi mà bạn vào những cái tiệm điện thoại á, thì thường sẽ có những cái quầy tư vấn, thì ở đó thì nhân viên họ sẽ ngồi tư vấn cho bạn. Tuy nhiên thì có những lúc khách đông quá nên luôn luôn á, cửa tiệm sẽ chuẩn bị những cái sofa hoặc là những cái ghế đôn ở phía sau, thì các bạn sẽ ngồi đó chờ đợi, và nếu mà đông quá thì nhân viên họ sẽ cử nhau đến cái khu vực của bạn và tư vấn tại chỗ cho bạn luôn chứ không mời lại quầy. Thì một lần mình đi cũng như vậy, đông quá thì mình ngồi đợi ở cái ghế đôn, thì một lát sẽ có một cái chị nhân viên tư vấn cầm theo máy tính bảng đến để tư vấn cho mình. Thì rất là bất ngờ, chị ấy lại chào mình và xin lỗi vì đã để mình đợi lâu. Sau đó thì chị ấy quỳ thụp xuống ngay trước mặt mình luôn. Mình giật cả mình. Cảm thấy rất là tổn thọ, rất là đáng sợ. Thế là mới hốt hoảng nói với chị là lên đây ngồi với em đi, đừng có làm vậy em sợ lắm. Thì chị đó nói không sao đâu, chị quỳ vẫn được mà. Cái mình năn nỉ mãi thì chị đó mới lên ngồi với mình, thì mình mới kể lại cái câu chuyện đó cho những bạn chung lớp của mình nghe. Thì trong lớp của mình có một số bạn Trung Quốc cũng kể lại với mình là không chỉ riêng ở cái chi nhánh AU này mà họ từng đến nhiều cái cửa tiệm điện thoại khác, thì rất là nhiều trường hợp như vậy. Khi mà bạn ngồi trên ghế thì khi nhân viên đến họ sẽ quỳ trước mặt bạn luôn. Ờ, rất là bất ngờ. Và khi mà mình hỏi các bạn Trung Quốc thì các bạn đó cũng nói là ở Trung Quốc cũng không bao giờ có chuyện đó xảy ra hết, nên họ cũng cực kỳ bất ngờ. Thì sau đó khi mà mình hỏi lại á, thì không phải là một quy định bắt buộc là nhân viên phải quỳ trước mặt khách, mà chẳng qua là bởi vì khi mà họ đến gần khách á, thì dĩ nhiên là họ không không dám ngồi ngang hàng hoặc là đứng trước mặt khách, nên họ muốn là thấp hơn khách một tí xíu. Vì vậy nên họ muốn là ngồi xuống hoặc là quỳ xuống, nhưng mà ngồi thõm, ngồi thụp xuống á, thì nó khá là thiếu thiếu thẩm mỹ đi, nhất là với những người mà họ mặc váy nữa, nên thường thường là họ sẽ quỳ hẳn xuống luôn. Nhưng mà phải nói là ở Nhật cái văn hóa quỳ rất là nhiều, họ rất là chịu quỳ, họ không ngại quỳ. Nhưng mình đi làm cũng vậy, ở cái khu vực mà thay đồ nữ thì thường thường mình đi vào trong khu vực thay đồ mình toàn là đứng thay đồ, xong rồi dọn dẹp đồ đều là đứng hết, nhiều khi phải cúi xuống nhưng mà mình cũng đứng, mình không có quỳ xuống đất, tại vì mình rất là ngại nền đất dơ. Nhưng mà mình thấy người Nhật không hề ngại luôn. Cái đó là khu vực đất mà người ta đi qua đi lại, vậy mà các chị mà thay đồ chung với mình á, thì sau khi mà họ mặc đồ đồng phục vào thì họ sẽ gấp lại cái đồ mà họ đi đến, cái đồ thường phục của họ, thì họ sẽ quỳ xuống đất và quỳ đúng kiểu của người Nhật, chắp chắp một chân lên một chân và ngồi lên chân, chứ không phải là quỳ trên đầu gối. Nói chung là ngồi đúng cái kiểu mà ngồi sàn của người Nhật á, để gấp đồ. Thì mình cảm thấy rất là bất ngờ, mình nghĩ là sàn người ta đi qua đi lại dơ như vậy thì không nên quỳ xuống đó, nhưng mà họ không có ngại. Thì đi vào làm cũng vậy, thì các bạn thấy là mình quay video clip trong cái khu vực làm của mình á, thì có rất là nhiều cái tủ lạnh thấp ở phía dưới, thì đôi khi phải kiếm đồ ở phía dưới thì mình toàn là ngồi xổm xuống để kiếm không à. Trong khi những chị Nhật á, khi mà phải kiếm đồ ở phía dưới thì họ sẽ quỳ hẳn xuống luôn. Nói chung là họ không có ngại quỳ, quỳ là một điều rất là bình thường đối với họ. Thì bản thân mình thì lại cảm thấy rất là bất ngờ, mình thì lại không thích quỳ, và mình nghĩ là nhiều người Việt Nam cũng sẽ giống như mình, không có thích quỳ xuống đất. Nhưng mà ở Nhật thì đó là một chuyện rất là bình thường. Bước sang cú sốc văn hóa thứ tư của mình, thì nói là sốc văn hóa thôi nhưng mà thật ra đó là sốc về công nghệ kỹ thuật của họ. Đó là khi mà mình vừa mới đến Nhật á, khi vào lớp thì lúc đó lớp đang học cái cấu trúc Nakereba Narimasen và cấu trúc Nakutemoides, là bắt buộc phải làm với lại không làm cũng được. Thì khi đó cô giáo có cho một số các bài tập để về nhà làm, thì trong đó có một cái bài tập á, là khi mà bạn sử dụng taxi ở Nhật á, thì khi mà sử dụng xong rồi á, thì bạn có phải đóng cửa taxi lại hay không. Thì lúc đó mình suy nghĩ là mình xài xong rồi cái mình bước ra mình không đóng cửa lại thì có vẻ là hơi thất lễ nhỉ. Thế là mình mới chọn là cấu trúc Nakere Narimasen, và cuối cùng là mình sai. Là khi mà đến Nhật, khi mà đi taxi á, thì đi xong đi ra các bạn đi thẳng luôn à, không có còn phải đóng cửa taxi, bởi vì cửa taxi là hoàn toàn tự động. Lúc đó mình hoàn toàn không biết luôn và rất là mắc cỡ khi mà mọi người đều làm đúng, chỉ có mình làm sai thôi. Thì sau đó mình ra đường mình mới bắt đầu để ý hơn, thì mình mới nhận ra là không những như vậy mà cả cửa nè, cả hai kính chiếu hậu, rồi cả kính nhìn chiếu chiếu hậu ngay bên trong xe, nói chung á là mọi cơ quan mà đính vào cái chiếc taxi đó đều là tự động hết. Từ kính chiếu hậu rồi đến cái cửa xe là tự động, thì người tài xế có thể là chỉnh theo ý muốn của họ, nên khi mà mình gọi taxi mình cũng không cần giơ tay mở taxi, bởi vì họ sẽ tự mở cho mình và họ sẽ không bước xuống để mời mình vào. Họ chỉ ngồi trên xe và mở cửa thì mình bước vào thôi. Chứ đừng có chờ đợi giống như ở Việt Nam thì thường là họ sẽ đi ra mở cửa cho mình, nhưng mà ở Nhật là họ sẽ bấm nút rồi cửa mở rồi mình đi vào, rồi xong thì mình đi ra, thế thôi chứ không có phải tự đóng cửa. Nên hy vọng là các bạn nhờ video clip này mà biết, không có mắc cỡ giống như mình. Ca sốc văn hóa thứ năm của mình là về cái câu cửa miệng sumimasen của người Nhật.
nguyên nhân sumimasen everywhere, every time, bất kỳ khi nào họ có thể nói sumimasen. Ban đầu á, khi mà mình vừa học á, thì mình không có phân biệt được những cái như là sumimasen và gomenasai, mình không phân biệt được những thứ đó. Và khi mà mình tra trên mạng á, thì thường là nó sẽ nói sumimasen bạn có thể sử dụng như là excuse me trong tiếng Anh, còn gomenasai là bạn thực sự là muốn xin lỗi và bạn sẽ say sorry. Hoàn toàn sai. Trong thực tế, người Nhật nói bất kỳ khi nào họ thích. Sumimasen có thể hiểu là xin lỗi, cũng có thể hiểu là cảm ơn. Nhiều khi không thể nào phân biệt được là họ đang muốn nói gì với mình nữa. Bởi vì khi mà người ta giúp mình một cái gì đó, mình cảm ơn, giống như là thay vì nói cảm ơn thì nói là xin lỗi đã phiền anh phải giúp tôi, nên họ cũng sẽ nói là sumimasen. Khi mà đi làm á thì đụng đâu cũng sumimasen, đụng đâu cũng sumimasen. Và ban đầu mình không thể nào học được là khi nào cần phải nói cái gì. Và có một câu chuyện rất là mắc cười là khi mà mình đi làm á, thì có một cái chị cũng làm chung trong cái tòa nhà của PDA nhưng mà làm khác công ty thôi. Thì cái giờ đi làm của mình với chị đó rất là linh, tức là khi mà mình vừa bước vào trong phòng thay đồ nữ cũng là lúc mà chị đó vừa bước ra và hai người đụng nhau hoài luôn. Thì những cái lần đầu tiên á, đụng nhau á, thì mình toàn hết hồn gomenasai, trong khi chị đó thì sumimasen. Thế là mình không hiểu là các bạn có biết được cái cảm giác đó không? Cái cảm giác mà khi mà mình nói một câu mà người bản ngữ cùng một cái tình huống như vậy nhưng mà họ lại nói một cái câu khác, khiến cho mình có một cái cảm giác là hình như là mình sử dụng ngôn ngữ sai hay sao mà người bản ngữ không sử dụng giống như mình. Thế là mình có tâm đắc trong lòng á là thì ra là trong cái tình huống này là mình phải nói sumimasen. Thế là suy nghĩ trong đầu mai mốt á, mà lỡ có đụng trúng chị này nữa thì mình sẽ nói sumimasen chứ không nói gomenasai đâu. Thế là hôm sau đi lại đụng trúng chị đó nữa, lập tức bung ra sumimasen. Thì lúc đó chị đó lại bảo gomenne, sau đó chị đó đi. Và lúc đó thì mình hoàn toàn sụp đổ luôn, không biết là khi nào phải sử dụng như thế nào nữa. Và đến tận bây giờ thì nhiều khi á, sống và nói chuyện với họ riết rồi quen thì nhiều lúc chữ nó tự bung ra chứ mình không biết là mình có suy nghĩ trước khi sử dụng chữ đó hay không nữa, mà cứ nói chuyện thì nó tự bung ra chứ bây giờ mình không còn băn khoăn là khi nào phải xài cái gì nữa. Hoặc là mắc cười luôn. Và đôi khi thì mình cũng hỏi học sinh của mình là khi nào mà phân biệt được là sumimasen nào là như thế nào, bởi vì có một số tình huống thì rất rõ, có một số tình huống thì không có rõ để cho bạn biết là họ đang muốn cảm ơn hay là muốn xin lỗi bạn đâu. Thì lúc đó học trò của mình mới nói với mình là cứ kệ đi. Hoặc là các bạn có thể nhìn vào mặt của người ta coi là người ta sumimasen hay là sumimasen, ai mà phân biệt cho được cái chứ.